Xin chào bạn. Hôm nay, chúng ta cùng đến với câu chuyện về Bồ Tát Phổ Hiền, vị đại hạnh trong giáo lý Đại Thừa, người được xem là biểu tượng của hành động giác ngộ, kẻ đã đi suốt muôn kiếp không ngừng nghỉ, chỉ để làm sáng một điều duy nhất. Chân lý không sống trong lời nói, mà trong từng việc làm. Trên đỉnh Linh Thiếu Sơn, nơi sương mù như đang chảy quanh mây. Người ta kể rằng mỗi đêm tĩnh mịch, trong hư không lại thấy một ngọn lửa nhỏ cháy rực giữa bầu trời. Đó không phải lửa của thế gian, mà là lửa của tâm hành động. Ngọn lửa mà Bồ Tát Phổ Hiền để lại. Ngọn lửa ấy không nóng mà ấm, không thiêu hủy mà soi sáng. Và người có thể nhìn thấy nó chỉ là những ai đã một lần dấn thân vì người khác mà không mong được báo đáp. Từ thuở xa xưa, Phổ Hiền đã là biểu tượng của hạnh nguyện vô tận. Ngài phát ra 10 đại nguyện, không phải để cầu phước cho mình, mà để dạy rằng trí tuệ chỉ có ý nghĩa khi được đốt cháy bằng ngọn lửa của hành động. Bởi nếu văn thu tượng trưng cho trí, thì Phổ Hiền tượng trưng cho hành. Một người hiểu biết mà không hành động, giống như có lửa mà giấu trong hũ, có ánh sáng mà không thắp cho ai. Trong kinh nói rằng, trong đêm Ngài phát đại nguyện, trời không trắng, không sáng, chỉ có một ánh sáng dịu từ ngọn đèn nhỏ. Gió thổi nhẹ làm tim đèn lay động, nhưng ngọn lửa không tắt. Nó chỉ rung lên như đang thở cùng Ngài. Phổ Hiền chắp tay, lặng lẽ đọc: nguyện con lễ kính chư Phật, xưng tán Như Lai, quảng tu cúng dường, sám hối nghiệp chướng, tùy hỷ công đức, thỉnh chuyển pháp luân, thỉnh Phật trụ thế, thường học theo Phật, hằng thuận chúng sanh, và hồi hướng tất cả công đức về khắp pháp giới. 10 lời nguyện như 10 tia sáng lan ra khắp thế gian, và từ đó người ta gọi Ngài là Đại Hạnh Phổ Hiền Bồ Tát. Có người hỏi, tại sao phải hành động? Nếu tâm đã sáng, cần gì phải làm? Ngài chỉ mỉm cười, giọng nhẹ như gió thổi qua mặt hồ. Vì ngọn lửa không cháy thì sẽ tắt, mà tâm sáng nếu không soi, sẽ dần nguội đi trong lười biếng. Phổ Hiền hiểu rằng, trong thế gian này không có gì đứng yên, ngay cả gió khi ngừng thổi cũng thành không khí chết. Và tâm người nếu không được chuyển động trong thiện hành, sẽ bị bóng tối của vô minh nuốt chửng. Bởi thế, hành động không phải để chứng tỏ, mà để giữ cho ngọn lửa tỉnh thức trong ta không tàn. Ngài từng kể rằng, thuở còn là một vị tiểu Bồ Tát, Ngài đã ngồi thiền bên dòng suối suốt 7 ngày đêm để tìm cửa vào của trí tuệ. Đến ngày thứ 8, khi thân thể rã rời, Ngài thấy một đứa bé đi ngang qua, ngã xuống và làm vỡ bình nước. Đứa bé hoảng hốt khóc, nước chảy tràn trên đất, ánh mặt trời phản chiếu lên, tạo thành vô vàn tia sáng. Ngài bỗng bật khóc, không phải vì thương đứa bé, mà vì hiểu ra. Tâm con người cũng như nước kia, nếu không hành động, sẽ nằm im và đục. Nhưng khi chảy đi, khi va chạm, nó phản chiếu được cả mặt trời. Từ đó, Ngài không chỉ ngồi thiền, Ngài đi khắp nơi, từ núi tuyết đến biển sâu, từ chốn tịch mịch đến nơi chợ ồn ào, và làm mọi việc có thể làm, đưa cơm cho người đói, gánh nước cho người mệt, lắng nghe tiếng khóc của người đau. Ngài nói, không có việc nhỏ khi làm với lòng lớn. Một nụ cười cũng có thể là hạnh của Bồ Tát, nếu được sinh ra từ tâm thương. Trong Kinh Hoa Nghiêm, người ta chép lại rằng, Bồ Tát Phổ Hiền cưỡi voi trắng 6 ngà. Trong mỗi ngà lại chứa vô số thế giới. Voi bước đi nhẹ, mà mỗi bước chấn động cả cõi mười phương. Không ai hiểu được biểu tượng ấy. Cho đến khi một vị thiền sư già nói, voi 6 ngà là 6 căn, mắt, tai, mũi lưỡi, thân, ý. Khi con người dùng cả 6 căn để hành động thiện, mọi thế giới trong con đều được an. Với Phổ Hiền, làm việc thiện không phải là cho ai, mà là giữ sự sống cho chính linh hồn mình. Ngài dạy rằng, hãy hành động không ngừng, vì dòng sông chỉ trong khi nó chảy, nếu dừng lại, nó sẽ trở thành vũng nước. Một đệ tử hỏi, bạch Ngài, làm sao để hành động mà không chấp công? Ngài đáp, như ngọn lửa, nó cháy để soi, không vì muốn được biết đến. Nếu con hành động mà vẫn cần ai ghi nhận, ngọn lửa ấy chưa phải là lửa của giác ngộ, chỉ là ánh chớp của bản ngã. Trong im lặng, lời dạy ấy như khắc vào không gian. Vì Phổ Hiền hiểu, sự tĩnh lặng không đối nghịch với hành động. Thật ra, chỉ người tâm tĩnh mới có thể hành động bền bỉ. Giống như lửa cháy âm ỉ trong tro, nó không cần phô trương, nhưng lại đủ sức sưởi ấm cả mùa đông. Khi đêm xuống, Ngài thường ngồi một mình dưới tán cây già, ánh trăng chiếu xuống gương mặt an nhiên. Người đệ tử trẻ hỏi, bạch Ngài, vì sao Ngài không nghỉ? Ngài mỉm cười, ta chưa từng mệt.
Vì trong từng hơi thở của ta đã có sự bình an. Lời ấy không phải lời khích lệ, mà là một sự thật mà Ngài sống bằng toàn bộ sự hiện diện. Ngài không dạy làm việc, Ngài dạy sống trong việc. Bởi khi hành động với tâm trọn vẹn, mọi công việc đều trở thành thiền. Ngọn lửa ấy, từ Linh Thứu Sơn, từ những bước chân lặng lẽ của Ngài, đã lan sang vô số thế giới khác. Người ta tin rằng, chỉ cần ai hành động vì lòng từ, trong họ sẽ hiện ra một ánh sáng nhỏ. Ánh sáng của Phổ Hiền Tâm. Trí tuệ không được thắp bằng lửa của hành động, sẽ dần nguội tắt như tro. Sáng sớm trên Linh Thứu Sơn, mặt trời chưa ló khỏi rặng mây. Một làn khói lam từ những bếp nhỏ len lên giữa sương. Phổ Hiền ngồi bên gốc bồ đề, đôi mắt khép hờ, hơi thở đều đặn như dòng suối nhỏ. Khi mở mắt, Ngài mỉm cười, vì trong tâm vừa khởi lên một điều giản dị mà lớn lao. Chỉ có hành động mới khiến lòng người được thanh lọc. Từ giây phút đó, Ngài bắt đầu hành trình của 10 đại nguyện, không phải bằng lời đọc tụng, mà bằng chính những việc Ngài làm. Giữa đất, giữa người, giữa cuộc đời đầy nhiễu nhương này, Ngài đi qua những con đường đầy bụi, gặp những người nông dân, những đứa trẻ, những người mệt mỏi, và những người đã đánh mất hy vọng. Mỗi người là một bài học, mỗi cuộc gặp là một cơ hội để soi sáng lại chính mình. Ngài dạy rằng, trí tuệ không đến từ việc biết nhiều, mà từ việc sống trọn trong từng khoảnh khắc thiện lành. Khi Ngài cúi mình trước một đóa sen giữa ao bùn, Ngài gọi đó là lễ kính chư Phật. Không phải cúi đầu trước tượng gỗ, mà là cúi đầu trước chân lý đang hiện hữu, trong từng giọt sương, từng chiếc lá, từng con người. Ngài nói, khi con biết cúi đầu trước sự thật, mọi thứ quanh con đều trở thành Phật. Trong dáng Ngài phủ phục trên mặt đất, không có gì là tôn giáo, chỉ có lòng biết ơn sâu thẳm với sự sống. Một hôm, giữa chợ đông, Ngài thấy một người ăn xin bị mắng chửi. Ngài lặng lẽ bước đến, đỡ ông ta dậy, mua cho ông một bát cơm nóng, rồi đặt tay lên vai ông, nói khẽ, đây là lời tán thán chân thật nhất dành cho Như Lai. Không cần tụng niệm, không cần nghi lễ, chỉ cần một cử chỉ phát xuất từ lòng thương, thế là đủ để ánh sáng lan ra. Có khi Ngài chỉ ngồi lặng nhìn một người gánh nước, khi nước tràn ra khỏi gào. Đó cũng là cúng dường, vì nước chảy để nuôi muôn loài, cũng như lòng người khi mở ra, sẽ tưới mát cả những tâm hồn khô cằn. Một ngày khác, Ngài cùng người nghèo chia bữa ăn ít ỏi. Ai đó hỏi, Bồ Tát, sao Ngài không giữ phần mình? Ngài đáp, cúng dường không nằm ở vật phẩm, mà ở chỗ con có thể dâng chính niềm vui của mình cho người khác. Người ta im lặng, vì thấy trong nụ cười Ngài có ánh sáng của một ngọn đèn không tắt. Khi đêm xuống, có người đến xin Ngài chỉ cách sám hối. Họ kể về lỗi lầm đã phạm, về tội lỗi khiến họ mất ngủ nhiều năm. Ngài không quở trách, không bắt tụng kinh, chỉ nói hãy thắp một ngọn đèn, rồi đi giúp một người khác. Người ấy làm theo. Và sáng hôm sau, lần đầu tiên sau nhiều năm, họ ngủ được. Bởi sám hối với Phổ Hiền không phải là tự trừng phạt, mà là thắp lại ánh sáng trong bóng tối của chính mình. Có lần, khi dân làng đang dựng cầu qua suối, Ngài chỉ đứng bên, mỉm cười nhìn họ làm việc. Người đệ tử hỏi, bạch Ngài sao không giúp? Ngài nói, hôm nay ta chỉ cần vui theo họ là đủ. Tùy hỷ không phải là chen vào mọi việc, mà là thấy niềm vui của người khác, cũng là niềm vui của chính mình. Và quả thật, nụ cười của Ngài làm cho cả đám đông ấm lại, như có thêm ánh mặt trời trong buổi sớm mù sương. Ngài thường nhắc rằng, thuyết pháp không nhất thiết phải có bục giảng. Khi con làm việc với tâm an, con đã chuyển pháp luân rồi đó. Thế nên, với người thợ rèn, Ngài dạy về sự tập trung. Với người dệt vải, Ngài dạy về sự kiên nhẫn. Với người gánh nước, Ngài nói về sự lặp lại như một bài thiền. Ai cũng có thể là Bồ Tát, nếu biết đặt tâm vào việc mình đang làm. Một đêm giữa gió lạnh, người ta thấy Ngài đi từng nhà trong làng, mang theo những ngọn đèn nhỏ. Ngài không giảng kinh, chỉ đặt mỗi nhà một ngọn đèn, và nói, Phật chưa bao giờ rời khỏi thế gian, chỉ là lòng người chưa thắp đủ ánh sáng để thấy Ngài. Từ đó, người trong làng gọi ánh đèn ấy là ngọn đèn Phổ Hiền. Dù gió thổi, nó vẫn cháy, như lòng tin vào thiện hạnh không bao giờ tắt. Khi được hỏi về việc học Phật, Ngài chỉ cười, hãy học bằng đôi chân. Bởi với Ngài, mọi con đường đều là lớp học, mọi con người đều là kinh sách mở ra. Ngài đi cùng người bệnh, nghe họ kể về nỗi sợ. Đi với người nghèo, cảm nhận sự thiếu thốn. Đi giữa người già, lắng nghe hơi thở chậm của thời gian. Sau mỗi cuộc hành trình,
Ngài lại nói, hôm nay ta học được thêm một chữ, chữ thấu hiểu. Có kẻ hoài nghi, nếu thuận theo mọi người, liệu Ngài có bị cuốn vào vô minh? Ngài đáp, thuận không phải là chiều theo, mà là hiểu mà không phán xét. Ngài từng đón cả một kẻ sát nhân về chùa, chăm sóc hắn như một đứa trẻ. Khi bị phản đối, Ngài nói, nếu ta chỉ thương người hiền, thì lòng từ ấy vẫn còn điều kiện. Và thật kỳ lạ, vài tháng sau kẻ sát nhân ấy bỏ dao, nguyện sống thiện. Trước mỗi khi rời một nơi nào, Ngài luôn chắp tay hướng về bầu trời. Nói nhỏ, nguyện đem công đức này, không giữ cho riêng ta, mà gửi về khắp pháp giới. Có người hỏi, Ngài không tiếc sao? Ngài chỉ đáp, ngọn lửa không mất gì khi nó thắp sáng ngọn khác, trong từng việc nhỏ nhất, một lời nói, một cử chỉ, một hơi thở. Ngài đều thấy đó là dịp để thanh lọc bản thân. Với Ngài, hành động không chỉ là làm, mà là rửa sạch lớp bụi vô minh bám trong lòng. Mỗi lần giúp ai, Ngài thấy tâm mình nhẹ hơn, như ngọn gió lùa qua cánh đồng rộng, không mang theo gì ngoài hương lúa. Và rồi, Ngài nói với học trò, hành động đúng không chỉ thay đổi thế giới, mà còn rửa sạch tâm ta như nước rửa bụi. Đó chính là sự tu, không ồn ào, nhưng bền bỉ như ngọn lửa cháy âm ỉ suốt đêm dài. Nghe xong, ai cũng cúi đầu vì họ hiểu, ngọn lửa ấy không nằm ngoài kia, mà đang sáng trong từng hơi thở của chính mình. Hành động không chỉ để thay đổi thế giới, mà để thanh lọc chính mình. Gió thổi qua những tán thông già trên đỉnh núi, ngọn lửa trong lòng bàn tay Phổ Hiền khẽ lay động, nhưng không tắt. Ngài nhìn ánh lửa đó hồi lâu, rồi nói với người học trò đang đứng cạnh. Con thấy không, gió có thể làm lửa tắt, nhưng cũng chính gió, nếu biết điều hòa, sẽ khiến ngọn lửa cháy sáng hơn. Ngài dừng lại, chậm rãi nói thêm. Lòng từ cũng vậy, nếu chỉ mềm yếu mà không có trí, nó sẽ bị cuốn đi như khói. Nhưng nếu có trí mà không có lòng từ, nó sẽ thành gió lạnh, làm khô héo trái tim người. Ngọn lửa ấy là biểu tượng của lòng bi mẫn, còn gió là trí tuệ, và chỉ khi hai thứ ấy hòa làm một thì hành động mới trở thành đạo. Trong một kiếp xa xưa, Ngài từng là một người thợ rèn, sống trong làng nhỏ dưới chân núi. Ngày ấy, Ngài học được rằng, khi búa đập lên sắt, nếu lửa quá yếu, sắt không mềm, nhưng nếu lửa quá mạnh, nó lại cháy vụn. Chỉ khi gió thổi vừa đủ, lửa rực mà không hung, thì sắt mới thành hình. Từ đó, Ngài ngộ ra chân lý, từ bi cần sức mạnh để không bị nuốt mất giữa đời. Một lần, khi đi qua cánh đồng cháy, Ngài thấy một người nông dân đang gào khóc vì lửa lan tới nhà. Phổ Hiền không vội chạy đến dập, mà nhìn hướng gió, rồi Ngài bảo mọi người đào rãnh ở hướng ngược, đốt trước một ngọn lửa nhỏ, tạo khoảng trống để ngọn lửa lớn không thể vượt qua. Nhờ đó cả làng thoát nạn. Ngài nói, dập lửa không phải chỉ dùng nước, mà phải hiểu gió. Đó cũng là cách Ngài dạy người tu hành, rằng từ bi mà thiếu trí tuệ sẽ sinh rối loạn. Vì không biết cách yêu sao cho đúng, có người thương quá hóa khổ, có người giúp người khác mà làm hại chính mình. Phổ Hiền bảo họ, làm việc thiện mà không có trí, giống như thắp đèn trong gió lớn, ánh sáng chỉ chập chờn, không thể soi ai. Ngài từng gặp một người trẻ, hào hứng nói rằng muốn cống hiến hết đời cho chúng sinh. Phổ Hiền hỏi, vì sao? Người ấy đáp, vì con thương người. Ngài nhìn sâu vào mắt anh ta, hỏi tiếp, thế con có hiểu họ cần gì không? Người trẻ im lặng. Ngài khẽ thở dài. Thương mà không hiểu là một loại vô minh dịu dàng. Nó khiến con nghĩ mình đang cứu người, nhưng thật ra đang buộc họ bằng sự thương hại. Rồi Ngài kể, ngày xưa có một con nai rơi vào bẫy. Một người tốt bụng đến, tìm cách mở bẫy, nhưng vì nóng vội, ông làm nó đau hơn. Người khác đến, không mở bẫy ngay, mà nhẹ nhàng gỡ từng sợi dây, xoa dịu con vật, và nó thoát ra mà không sợ. Ngài nói, người thứ hai là Bồ Tát, vì lòng từ của ông đi cùng trí, biết lửa mạnh thế nào, biết gió thổi ra sao. Có lần Ngài đang đi qua vùng biên giới đầy chiến tranh, xác người ngổn ngang, tiếng kêu cứu vang lên khắp nơi. Một vị tướng hỏi, Ngài là người tu, sao không cầu cho họ siêu thoát, mà lại đi giữa khói đạn? Ngài đáp, cầu nguyện không đủ. Khi nhà cháy, ta không đứng xa mà tụng kinh, ta phải bước vào. Rồi Ngài cùng binh sĩ khiêng người bị thương, chôn người chết, chia bánh, dạy họ thờ giữa tiếng đạn. Khi đêm yên, Ngài chỉ vào ngọn lửa trại và nói, con thấy không, lửa không chỉ thiêu hủy, nó cũng sưởi ấm, sức mạnh của lòng từ, là dám bước vào khổ đau mà không sợ bị tổn thương. Sức mạnh của trí tuệ, là biết dừng lại đúng lúc để không bị cuốn vào bi kịch.
Phổ Hiền chính là ngọn lửa không tắt giữa gió bão. Vì trong Ngài, lửa và gió đã học cách cùng nhau tồn tại. Một đêm nọ, khi trăng tròn treo cao, Ngài ngồi bên sườn núi, gió thổi qua những lá trúc, phát ra âm thanh như tiếng tụng kinh xa xăm. Ngài khẽ nói, có người hỏi ta, lòng từ có mệt không? Có, nhưng chính vì mệt mà ta biết cách lắng lại, như gió biết dừng để lửa không tắt. Ngài kể cho các đệ tử nghe câu chuyện của một người đàn bà. Bà đã đi khắp nơi để giúp người, cho đến khi chính con trai bà bệnh nặng. Bà cầu nguyện, khấn lạy, khóc lóc, nhưng không cứu được con. Trong tuyệt vọng, bà đến tìm Ngài, nói, con đã giúp bao nhiêu người, sao Phật không cứu con? Phổ Hiền nhìn bà thật lâu, rồi nói nhẹ như hơi thở, vì Phật không thể cứu ai bằng phép lạ, chỉ có thể thức tỉnh họ bằng sự mất mát. Và giờ đây, chính con đang được cứu. Người phụ nữ sững lại, giọt nước mắt cuối cùng rơi xuống, rồi bà im lặng. Trong im lặng ấy, nỗi đau không mất đi, nhưng đã hóa thành ánh sáng của hiểu biết. Ngài bảo, đó là lúc lòng từ gặp được trí. Và khi hai điều ấy gặp nhau, nỗi khổ biến thành hạt giống của giác ngộ. Phổ Hiền tin rằng, thế giới này không thể chữa lành bằng cảm xúc đơn thuần. Cảm xúc là nước, làm mát nhưng dễ tan. Trí tuệ là gió, mạnh mẽ nhưng dễ lạnh. Chỉ khi hai thứ hòa làm một, ta mới có thể vừa chạm vào nỗi đau, vừa giữ được bình an. Ngài dạy rằng, hãy thương như ánh sáng, mềm mại nhưng xuyên thấu. Hãy mạnh như gió, nhẹ nhàng nhưng lay được cả núi. Từ bi không phải là yếu đuối. Đó là sức mạnh biết khóc mà vẫn đi tới. Một người học trò từng hỏi, bạch Ngài, làm sao giữ tâm khi giúp người mà họ không biết ơn? Ngài đáp, nếu gió thổi chỉ vì chờ được cảm ơn, nó đã không là gió. Nếu lửa cháy chỉ để được ca ngợi, nó đã không là lửa. Rồi Ngài mỉm cười, con cứ thắp sáng, vì bóng tối chưa từng biết ơn ánh sáng. Khi bình minh trở lại, Ngài nhìn ra xa, thấy khói lam từ làng nhỏ bốc lên, trộn cùng sương thành dải mây mỏng. Ngài nói với đệ tử, hãy học cách thổi gió cho đúng, đừng để lòng tốt của con trở thành bão, mà hãy để nó trở thành hơi thở mát lành cho thế gian. Và như thế, Ngài rời núi, bước vào con đường đầy gió, không phải để tìm nơi trú ẩn, mà để dạy mọi người rằng, chỉ khi ngọn lửa của lòng từ được gió của trí tuệ nâng đỡ, thì ánh sáng mới lan xa mà không tắt. Ngài nói, từ bi là lửa, trí tuệ là gió, khi hai thứ ấy hòa làm một, thế gian sẽ không còn bóng tối. Trời chưa sáng hẳn, mặt đất còn đẫm hơi sương, những giọt nước đọng trên lá long lanh như hàng ngàn viên ngọc nhỏ. Phổ Hiền lặng lẽ nhóm lửa giữa rừng, ngọn lửa nhỏ, yếu ớt ban đầu, rồi dần mạnh hơn khi được tiếp thêm hơi thở của gió. Ngài ngồi yên, nhìn ngọn lửa ấy cháy trong tĩnh lặng, và nói như tự nhủ, có những ngọn lửa ta thắp để soi người khác, nhưng có những ngọn lửa ta cần thắp để soi chính mình. Ngài hiểu rằng, mọi hành động từ bi nếu chỉ hướng ra ngoài mà quên nhìn lại trong lòng sẽ sớm cạn kiệt, bởi không ai có thể cho đi mãi. Khi trong tim mình đã tắt sáng, ngày ấy có một đệ tử trẻ theo Ngài suốt nhiều năm, một người nhiệt thành luôn sẵn sàng giúp người. Anh ta đi khắp nơi cứu trợ người nghèo, dạy trẻ mồ côi. Nhưng dần dần, trong lòng lại sinh ra một nỗi mệt mỏi kỳ lạ. Một hôm, anh đến bên Phổ Hiền, quỳ xuống nói, con không hiểu, vì sao con làm điều tốt mà lại thấy nặng nề, thậm chí đôi khi thấy sợ con người. Phổ Hiền nhìn anh hồi lâu rồi hỏi, con cho đi, nhưng có bao giờ con thật sự nghỉ ngơi? Người đệ tử im lặng. Ngài nói tiếp, ngọn lửa trong con đã cháy quá lâu mà không được nuôi dưỡng. Con nghĩ mình đang cứu người, nhưng thật ra con đang cầu người khác giúp con thấy mình có ý nghĩa. Đó không phải là từ bi, đó là sự tìm kiếm được bọc trong lòng tốt. Người đệ tử cúi đầu, nước mắt rơi xuống. Phổ Hiền khẽ nói, hành động thiện không cứu được ai, nếu nó không cứu được chính con trước tiên. Sáng hôm sau, Ngài đưa anh đến bên dòng suối, nước trong vắt chảy róc rách qua đá. Ngài bảo, con hãy nhìn dòng nước này, nó chảy mãi nhưng không bao giờ cạn, vì nó không giữ lại cho mình, nhưng cũng vì thế, nó luôn được làm mới mỗi ngày. Ngài cúi xuống, hứng một ít nước trong lòng bàn tay, rồi buông ra, nhìn những giọt nước rơi lấp lánh dưới nắng sớm. Cho đi, con phải như nước, chảy mà không dính, trao mà không cầu báo, làm mà không thấy mình đang làm. Đệ tử hỏi, nhưng nếu không nghĩ đến mình, làm sao con còn động lực? Phổ Hiền đáp, vì khi con thật sự tỉnh thức, mọi việc con làm cho người khác cũng là đang làm cho chính con. Không còn ta và họ,
chỉ còn một dòng chảy của sự sống. Từ đó, Ngài bắt đầu dạy học trò một cách khác, không chỉ làm việc thiện, mà phải làm trong chánh niệm. Dù là quét sân, nấu cơm hay nghe người khác nói, đều phải biết mình đang làm gì, đang cảm gì, đang nghĩ gì. Một buổi trưa, khi mặt trời đứng bóng, Ngài và đệ tử cùng đi qua cánh đồng khô cạn. Ngài chỉ xuống đất. Con thấy không, đất nứt vì quá lâu không được mưa, cũng như lòng người. Khi chỉ làm mà không dừng lại để thở, sẽ hở, sẽ khô héo. Ngài ngồi xuống, đặt tay lên mặt đất, cảm nhận hơi ấm còn sót lại từ mặt trời. Muốn cứu người, trước tiên phải hiểu sự mệt của chính mình. Nếu con quên chăm sóc tâm, con sẽ chẳng thể chăm sóc ai. Một chiều khác, khi họ trở về chùa, Ngài gặp một nhóm người đang cãi nhau. Ai cũng cho rằng mình đúng, rằng mình đang làm điều tốt. Phổ Hiền không can ngăn, chỉ bước đến, múc một gáo nước đổ vào đống than đang âm ỉ cháy gần đó. Mọi người nhìn Ngài ngạc nhiên, Ngài cười hiền. Lửa khi cháy không biết mình làm ai nóng, chỉ khi tàn mới thấy tro. Ngài nói tiếp, tâm con người cũng vậy, khi hành động mà còn cái ta, dù thiện ý cũng có thể làm tổn thương. Rồi Ngài bảo họ cùng ngồi xuống, nhắm mắt lại và thở. Trong vài phút, tiếng gió qua rừng tre trở thành âm thanh duy nhất còn nghe thấy. Khi họ mở mắt, sự giận dữ đã tan như sương sớm. Ngài nói, khi tâm tĩnh, ta thấy được nguồn của mọi hành động. Từ đó, ta hành động mà không tạo nghiệp. Một lần, người học trò cũ của Ngài trở lại. Anh ta kể rằng sau nhiều năm hành đạo, anh đã gặp biết bao người khổ. Nhưng điều khiến anh sợ nhất không phải là cái khổ, mà là sự tuyệt vọng trong ánh mắt họ. Anh hỏi, làm sao để giữ được niềm tin khi thấy thế giới quá nhiều khổ đau? Phổ Hiền nhìn xa về chân trời, nơi mây đang nhuộm vàng cuối ngày. Ngài nói, con đừng cố gắng cứu thế giới bằng sức của mình, vì thế giới rộng hơn trái tim con nhiều lắm. Hãy chỉ giữ cho lòng mình sáng, vì khi một ngọn đèn sáng, bóng tối đã bị đẩy lùi một phần. Ngài quay sang, đặt tay lên ngực. Pháp môn của ta là hành động, nhưng gốc rễ của mọi hành động nằm ở tâm này. Nếu tâm sáng, dù con chỉ rót chén nước, thì thế giới cũng được chữa lành. Đêm ấy, trời đổ mưa. Ngài ra ngoài hiên, nhìn những giọt nước rơi lấp lánh trên bậc đá. Ngọn lửa trong lò vẫn cháy. Ánh sáng phản chiếu lên gương mặt Ngài. Nửa sáng, nửa tối, Ngài nói với chính mình. Người ta nghĩ Bồ Tát cứu chúng sinh, nhưng thật ra mỗi lần ta giúp ai, ta đang cứu chính phần vô minh trong tâm mình. Mưa rơi, gió nổi, ngọn lửa lắc lư, rồi ổn định lại. Ngài nhắm mắt, mỉm cười. Cứ để gió đến, vì nếu không có gió, làm sao lửa biết mình mạnh đến đâu. Ngày hôm sau, trời trong trở lại. Ngài đứng trước cổng chùa, nhìn học trò đang làm việc. Tiếng cười vang lên giữa sân, mùi khói bếp, mùi đất, mùi người. Tất cả hòa vào nhau thành một bài kinh sống động. Ngài khẽ nói, đây chính là đạo, không phải nơi cao xa, mà ngay trong hơi thở của cuộc đời này. Khi có người hỏi Ngài về bí quyết tu hành, Ngài chỉ đáp, không có bí quyết nào ngoài việc tỉnh thức trong từng hành động. Khi con nấu cơm bằng lòng biết ơn, quét sân bằng tâm an, nghe người khác bằng sự thấu hiểu, thì mọi hành động đều là thiền. Cuối cùng, khi hoàng hôn buông xuống, Ngài gom những cành củi nhỏ, đốt lên ngọn lửa cuối cùng trong ngày. Ánh lửa phản chiếu trong đôi mắt Ngài, ấm nhưng sâu, như chứa cả một đời tu. Ngài nói nhỏ, như gửi lời cho những ai còn đang loay hoay giữa cuộc đời. Khi con giúp ai, đừng nghĩ là đang cứu họ. Khi con hành thiện, đừng nghĩ là đang tạo phước. Hãy chỉ làm, vì làm là sống, và sống là đang trở về với chính mình. Ngọn lửa bập bùng, gió thổi qua và đêm lại bắt đầu. Nhưng trong lòng những người chứng kiến, ánh sáng ấy vẫn cháy, âm thầm, bền bỉ, như ngọn lửa của Phổ Hiền. Ngọn lửa của một tâm hồn hiểu rằng, hành động là con đường ngắn nhất dẫn đến giác ngộ. Buổi sáng trên núi mở sương, những giọt sương đọng trên cành trúc khẽ rơi, rơi chậm rãi như thể đất trời cũng đang thở. Phổ Hiền ngồi thiền dưới gốc cây cổ thụ, trước mặt là một ngọn đèn nhỏ. Ngài mở mắt, mỉm cười và thổi nhẹ. Ngọn lửa lay động một lúc, rồi lại đứng vững, sáng đều. Ngài khẽ nói, ánh sáng này không thuộc về ta, nó chỉ đang đi qua ta để soi sáng người khác. Hành trình dài của Ngài đã gần khép lại, nhưng với Phổ Hiền không có khởi đầu, cũng chẳng có kết thúc. Từng bước chân, từng cái cúi chào, từng hơi thở, tất cả đều là sự tiếp nối của ánh sáng. Một hôm, khi người học trò cũ quay về, anh ta hỏi, bạch Ngài, suốt đời Ngài đi khắp nơi làm việc thiện,
Vì sao chưa từng nhận về cho mình điều gì? Phổ Hiền nhìn anh, ánh mắt hiền như mây sớm. Con có thấy nước mưa không? Nó rơi khắp nơi, nhưng chưa từng nói rằng tôi đã làm ướt ai. Ngài mỉm cười. Khi con hiểu rằng hành động không có người làm, lúc ấy hành động trở thành pháp hồi hướng. Từ đó, Ngài bắt đầu dạy học trò về điều cuối cùng. Trong 10 đại nguyện, phổ giai hồi hướng, nghĩa là mọi điều lành, mọi công đức, mọi hạt thiện đều được gửi đi, không giữ lại. Không phải vì chối bỏ công lao, mà vì hiểu rằng khi giữ lại, ta đã vô tình trói mình vào kết quả. Ngài bảo, người gieo hạt mà cứ đứng chờ cây nở sẽ không bao giờ thấy hoa. Chỉ khi họ đi tiếp, trời mới cho hạt nảy mầm. Một lần khi đi qua ngôi làng nhỏ, Ngài thấy người dân đang dựng lại cầu sau cơn lũ. Ngài không nói, chỉ cùng họ chuyển đá. Khi cầu xong, Ngài lặng lẽ đi. Người dân chạy theo, muốn cảm ơn. Nhưng Ngài quay lại, cười. Cây cầu không cần biết ai xây nó. Điều quan trọng là có người đi qua. Rồi Ngài rời đi. Từ đó, người làng không còn gọi Ngài là Bồ Tát nữa. Họ chỉ gọi Ngài bằng cái tên giản dị. Người thắp đèn. Một buổi chiều, khi hoàng hôn phủ xuống dặng núi xa, một đệ tử hỏi, bạch Ngài, nếu hồi hướng hết, thì Ngài còn lại gì? Phổ Hiền cười, ta còn lại sự nhẹ nhõm. Ngài kể một câu chuyện. Ngày xưa có người gánh 2 thùng nước lên núi mỗi ngày. Một thùng rò rỉ, nước cứ chảy dọc đường. Anh ta giận, nghĩ mình uổng công. Nhưng đến mùa, hai bên lối mòn anh đi, cỏ xanh mướt, hoa nở rộ. Khi anh nhận ra điều ấy, anh không còn ghét thùng rò rỉ nữa. Ngài nói, công đức cũng vậy. Khi con không giữ, nó sẽ chảy ra đời như dòng nước đó và khiến cuộc sống trở nên xanh hơn. Ngày nọ, trời đổ mưa lớn. Ngài ngồi trong am, nhìn nước mưa đổ xuống mái lá rồi trôi theo khe suối. Ngài bảo các đệ tử, thấy nước này không? Nó không hỏi xem sẽ đến đâu, nó chỉ chảy. Và chính vì thế, nó đến được mọi nơi. Một học trò hỏi, nhưng nếu ta cứ cho đi mãi, có ngày nào đó ta sẽ cạn không? Ngài đáp, không ai nghèo đi vì đã trao đi điều thiện. Vì khi con trao, con đang mở dòng chảy mới trong chính mình. Sự sống không đo bằng những gì con giữ, mà bằng những gì con để đi qua. Đêm xuống, gió nổi, ngọn đèn trước mặt Ngài lay động dữ dội. Một đệ tử vội che tay, sợ lửa tắt. Phổ Hiền chậm rãi đưa tay ra. Thay vì che, Ngài cúi xuống thổi mạnh hơn. Ngọn lửa tắt trong thoáng chốc, rồi lập tức bùng lên rực rỡ hơn trước. Ngài nói, đôi khi để ánh sáng lan xa, ta phải dám buông ngọn đèn đang cháy trong tay. Sáng hôm sau, khi sương còn phủ mờ cả núi, Ngài dặn đệ tử, nếu một ngày ta không còn, đừng dựng tượng, đừng lập miếu, hãy nhóm lửa, thắp đèn và làm một việc tốt nào đó mà không ai biết tên còn. Rồi Ngài khẽ nói, đó là cách ta hiện diện mãi trên đời. Từ hôm ấy, người ta kể rằng đi đến đâu, Phổ Hiền cũng để lại ánh sáng nhỏ. Khi làng mất mùa, ai đó phát hiện dưới giếng có vết khắc chữ, cứ gieo lại. Khi có người tuyệt vọng bên bờ suối, một đèn dầu trôi đến, trên thân đèn có khắc hàng chữ nhỏ. Ngươi vẫn còn có thể thắp sáng. Không ai biết ai đã làm điều đó, nhưng mọi người đều cảm thấy ấm áp. Một đêm cuối, Ngài đi đến rừng trúc quen thuộc, nơi từng bắt đầu hành trình của mình. Trăng sáng như gương, ánh sáng rải xuống mặt đất như hàng ngàn cánh hoa trắng. Ngài ngồi xuống, nhìn lên trời, không nói gì, chỉ lặng yên hồi lâu, rồi chắp tay khẽ đọc. Nguyện đem công đức này hướng khắp tất cả, đệ tử và chúng sinh đều chọn thành Phật đạo. Ngài biết hành trình của mình không còn đo bằng bao nhiêu việc thiện, mà bằng mức độ tự do trong từng hành động. Từ đây, không còn ta giúp người, chỉ còn ánh sáng gặp ánh sáng. Gió nổi lên, ngọn đèn trước mặt bỗng sáng rực, rồi bùng vỡ thành muôn hạt sáng nhỏ, bay lên trời, hòa vào trăng. Ánh sáng ấy, người đời sau vẫn gọi là đèn Phổ Hiền. Không ở đâu, nhưng có mặt trong mỗi trái tim biết lắng nghe, biết hành thiện, biết buông bỏ. Sáng hôm sau, đệ tử không thấy Ngài đâu. Chỉ có một bức thư viết trên mảnh lá khô. Khi con biết làm việc thiện mà không để lại dấu, con đã chạm đến tự do. Khi con hồi hướng mà không nghĩ mình đang cho, con đã hiểu lòng từ. Và khi con sống mà không còn phân biệt, con đã thấy Phật trong từng người. Kể từ đó, mỗi khi trời vào thu, gió nhẹ thổi qua rừng trúc, người ta lại nghe vang lên tiếng chuông xa xăm, tiếng ngân của ngọn lửa trong tim nhân loại, được thắp lên từ ánh sáng của một người từng biết cúi đầu và cho đi. Phổ Hiền đã đi xa, nhưng hành động của Ngài vẫn còn đó, không ở tượng đá, không trong kinh sách, mà trong những bàn tay biết giúp,
những tấm lòng biết lắng nghe, những người âm thầm làm điều thiện mà chẳng mong ai hay biết, và thế gian từ ấy ấm lên từng chút một. Từ ngọn lửa, ta học được rằng ánh sáng chỉ thật sự tỏa ra khi ta dám không giữ nó cho riêng mình. Nếu lời dạy của Bồ Tát Phổ Hiền khiến lòng bạn lắng lại đôi chút, hãy chia sẻ video này đến ai đang cần một khoảng bình yên. Cảm ơn bạn đã ở lại đến tận cuối cùng. Và đừng quên đăng ký kênh Tri Thức Cổ Kim để mỗi ngày chúng ta cùng học cách sống chậm hơn, sâu hơn và sáng hơn giữa thế giới đang chuyển động không ngừng này.